con sóng 2 thường nó sẽ hồi về cái vùng Fibo đó là 0.618 hoặc 756. Đó, thế thì khả năng rất là cao là con vàng nó sẽ có một cái nhịp tăng thêm nhịp nữa lên đến vùng là 618 trên này, hoặc là có thể nó tăng lên để tạo cái chen giảm, chặn cái chen giảm ở đây. Đó, sau đó bắt đầu nó mới quay đầu đi xuống. Hello, xin chào mọi người, chào mừng mọi người trở lại với kênh Nguyễn Bản Đánh Official của mình. Hôm nay là ngày thứ ba, ngày 25 tháng 11 năm 2025. Như thường lệ mình sẽ làm video phân tích thị trường có được chia sẻ cho mọi người trong ngày hôm nay. Và chúng ta sẽ tập trung phân tích vào con DXY, vàng và Bitcoin. Đó là những cặp tiền mà mọi người hay giao dịch nhất. Còn ngoài ra những cặp tiền tệ thì chúng ta có thể là gì ạ? Tự phân tích với nhau, hoặc là nếu như mọi người cần mình phân tích con gì thì có thể inbox riêng cho mình sẽ phân tích cho mọi người. Tại vì trong cái thời lượng video ngắn thì mình chỉ phân tích những cặp mà mọi người hay giao dịch thôi. Như vậy thì mình mới phân tích nó cụ thể và sâu được. Chứ nếu mà mình phân tích quá nhiều cặp thì nó sẽ rất là đại trà, và như vậy nó rất là khó để có thể đưa cho mọi người được những cái phân tích nó rõ ràng và cụ thể và chi tiết. Chỉ có qua loa như vậy thôi thì nó không mang lại được cái giá trị gì cả. Đó, nên mình sẽ tập trung vào những cặp mọi người hay giao dịch nhất nhá. Rồi thì trong ngày hôm nay chúng ta sẽ thấy là tối nay lúc 20h30 chúng ta sẽ có tin liên quan đến doanh số bán lẻ, liên quan đến chỉ số sản xuất của PPI, rồi là liên quan đến niềm tin tiêu dùng vào lúc 20 giờ thì 22 giờ. Thì đây là những cái tin mạnh tối ngày hôm nay, chúng ta cần phải lưu ý những tin này. Những tin này thì bình thường mình thấy là cái biên độ của nó không quá lớn, tuy nhiên chúng ta vẫn luôn luôn phải để ý, bởi vì thực ra là kể cả những tin không mạnh nhưng mà nhiều khi nó mượn những cái tin này để nó xả hay nó gom hàng, thì chúng ta vẫn phải lưu ý những cái tin này nhá. Nói chung là chúng ta biết được là vào giờ này có tin mạnh thì chúng ta hãy để ý tài khoản của mình nếu như chúng ta đang có lệnh, được chưa? Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi vào phân tích về đồn đến luôn. Đầu tiên vẫn ở con DXY đã nha. Đó, DXY thì mình đang kỳ vọng là tại cái vùng này thì nó sẽ có một cái nhịp điều chỉnh mạnh về cái đường trendline ở đây để bật lên. Tuy nhiên thì nó chưa có nhịp điều chỉnh như vậy. Lại thêm một cái pin 3 nữa mọi người ạ. Đây chúng ta thấy lại thêm một pin 3 nữa. Đó, 3 cái pin 3 liên tiếp tại cái vùng đỉnh này rồi. Đó, vậy thì đây là một cái pha tích lũy ở trước vùng cản mạnh, được chưa? Thế thì khả năng rất là cao là con này nó sẽ không có nhịp về đâu, mà có thể nó sẽ từ đây nó bật luôn. Đó, tại vì thường ấy, khi mà tích lũy trước vùng cản mạnh hay là vùng đỉnh ấy thì nó hay có cái trò breakout để nó đi tiếp. Đó, tại vì nếu trường hợp mình muốn giảm nhá thì nó phải giảm rồi, đúng chưa? Chứ chẳng có lẽ gì tương lại sideways ngay tại vùng đỉnh này. Đó, nên theo mình thì kể cả nó không lên được cái hộp trên này thì nó cũng đạp lên một phát xong nó rụt râu xuống, đi xuống mạnh. Đó, hoặc là nó sẽ đi lên một đoạn sau đó thì bắt đầu lại tạo bẫy giá rồi đi xuống. Thế thì đấy là những kịch bản mà mình hay gặp rất nhiều rồi và share cho mọi người rất nhiều. Thậm chí cả những cái kèo mình đánh cho mọi người ạ, rất nhiều những cái kèo mình cũng đánh kiểu như vậy. Đó, khi mà nó đã sideways vùng đỉnh hay sideways vùng đáy, thường nó hay đâm qua vùng đáy đó hoặc vùng đỉnh đó. Đấy, đi một đoạn bao nhiêu thì còn tùy vào cái biên độ của nó, nhưng kiểu gì thì kiểu nó cũng hay phá và quét đó, hay tạo chốc vân vân. Thì với con DXY này mình nghi ngờ là tại đây nó có thể tăng luôn. Đó, chưa chắc đã về cái vùng trendline đâu mà từ đây nó đi luôn này. Đấy, thì đấy là cái kịch bản của mình đưa ra để xem là con DXY này sẽ đi như nào nhá. Nếu trường hợp mà nó phá qua thì đương nhiên rất là rõ ràng để xác nhận rồi. Đó, thì mọi người cứ bám theo nó rồi chúng ta đánh các cặp tiền khác thôi, được chưa? Đó, thì đây là với lại con DXY, quan điểm của mình là như vậy. Mọi người có quan điểm khác với DXY không? Nếu mà có thì comment ở phần bình luận của YouTube nhá. Còn giờ chúng ta sẽ sang cái con vàng. Rồi đến vàng D ngày hôm qua thì mọi người thấy là nó tăng lên một cây rất là mạnh. Đó, sau những cái pha tích lũy như vậy thì nó tăng rồi. Thì cái pha này nó tăng thì cũng không có gì là lạ cả, và mình cũng đã vẽ cho mọi người rồi, đúng không ạ? Mặc dù mình cũng tính là nó sẽ có một nhịp giảm mạnh để phi về đến vùng 37 ở đây. Tuy nhiên thì ngày hôm qua nó lại tạo thêm một cái đáy nữa, tức là nó đang đi theo một đường trendline lên như vậy ạ. Đó, và nó chưa phá qua. Thì chưa phá qua thì nó lại lên tiếp thôi, cũng không có gì là lạ cả. Đó, có thể nó lên test lại cái đường trendline trên này rồi bắt đầu nó mới xuống thì sao? Đó, thì đấy là cái việc mà thị trường nó chạy. Chúng ta sẽ chủ yếu là xem ngày hôm nay thì thị trường nó đi như nào này. Nhìn qua 04 giờ đi, mọi người sẽ thấy rất là rõ là cái nhịp này là 1, 2, 3, 4 và 5, đúng chưa? Hôm qua mình có tính có thể là A, B, C. Bây giờ là A, B, C đi lên này, rất là rõ ràng. A, B và C. Đó, thì bây giờ xem là con A, B, C này lên tới đâu thì chúng ta mới biết được thì chúng ta bắt. Thế thì trong video ngày hôm chủ nhật mình có phân tích ấy, thì có thể nó sẽ ở một cái trường hợp đây là sóng
1 đúng không ạ? Con này là sóng 2. Thì hôm trước mình phân tích ở chỗ này là ABC, tuy nhiên thì con này nó chỉ là con ABC của con A thôi, còn đây là con B này, bây giờ là lên con C của con sóng 2 ở đây. Thế thì chỗ này nó sẽ đi như này, nhìn tổng quan nó sẽ là 1 2 3 4 và 5. Đó, mình vẽ tạm như vậy đã để cho nó đủ sóng. Còn đi tiếp như nào thì bây giờ chúng ta nhìn cụ thể hơn này. Con sóng 2 thường nó sẽ hồi về cái vùng Fibo đó là 0.618 hoặc 756. Đó, thế thì khả năng rất là cao là con vàng nó sẽ có một cái nhịp tăng thêm nhịp nữa lên đến vùng là 618 trên này, hoặc là có thể nó tăng lên để tạo cái chen giảm, chặn cái chen giảm ở đây. Đó, sau đó bắt đầu nó mới quay đầu đi xuống. Được chưa? Đây là nhìn về mặt sóng nhá, đủ Fibo thì lên đến vùng này, còn nếu mà đủ để chạm được cái trendline trên này thì cũng là một cái điểm để chúng ta sell rất là đẹp. Vì target ngày hôm nay với con vàng mình kỳ vọng là lên đến cái vùng là 55 và một cái vùng nữa chạm cái đường kinh giá trên này, có thể lên vùng 7x đó, hoặc là 8x luôn nếu trường hợp mà nó lên mạnh. Đó thì mình đang kỳ vọng là như vậy. Ngoài ra thì nhìn sơ qua ở đây mọi người có thể thấy là cái nền 4 giờ này đó thì nó cũng đã xuyên qua được cái đỉnh râu cao nhất của cây nến đỏ đây rồi. Như vậy thì lực mua ở đây là có nhỉ. Đó, vậy thì khả năng cao là con vàng ngày hôm nay nó sẽ ưu tiên cho việc là tăng lên đến vùng 5x và sâu xa hơn là vùng 8x. Từ đó thì bắt đầu nó có thể quay đầu đi xuống hoặc là có thể break out đi tiếp, thì cái này còn tùy. Nhưng theo kịch bản sóng của mình thì khả năng cao lên cái vùng này sẽ quay đầu đi xuống giảm và giảm nhịp dài hạn luôn. Thế thì mình sẽ canh đâu đó cái vùng 8x này. Nếu trường hợp mà có điểm sell dài hạn mà sell được thì mình sẽ báo mọi người và mình cũng vào sell luôn, kể cả vùng 55 ở đây để xem nó chạm cái Fibo này thì nó có dừng lại hay không nhá. Đó thì tại hai cái vùng này chúng ta sẽ canh với con vàng. Đó thì đấy là quan điểm của mình, con vàng trong ngày hôm nay chúng ta sẽ canh như vậy nhá. Rồi sang đến thị trường Bitcoin đi. Thì Bitcoin thì ngày hôm qua nó đã tăng lại lên cái vùng 89.000 rồi. Cái này thì là điều bình thường thôi, tại vì cái pha điều chỉnh của nó mà thì nó có sẽ phải điều chỉnh một nhịp mạnh sau một cái pha giảm dài như vậy, thì kiểu gì cũng sẽ có những cái pha điều chỉnh thôi. Tuy nhiên thì mình vẫn kỳ vọng cái việc đó là nó sẽ xuống lại cái vùng đáy cũ, đây là vùng 75, sau đó nó sẽ bật lên. Thì Bitcoin sẽ là cái vùng canh buy đẹp như này này. Và bây giờ thì mình vẫn sẽ ưu tiên cho việc là sell, nhưng sell đây là sell forex nhá, chúng ta đánh vào bẩy nhỏ thôi chứ không phải đánh theo kiểu future margin, đánh short theo kiểu là mọi người đánh x đến 75-100 lần thì đánh như vậy nó không an toàn đâu. Tại vì nó hoàn toàn có thể đẩy giá lên những cái vùng giá cao hơn 90, 91 hay 95 rồi bắt đầu nó mới giảm, chứ không biết được là nó sẽ đẩy giá được lên những vùng nào. Tại vì cái pha giảm của nó rất là dài, trong khi cái pha hồi lên của nó ở đây vẫn trong cái biên độ rất là ngắn, nó chưa thực sự là quá dài để có thể đảo chiều xuống được. Nó Fibo thì cũng chưa về vùng nào cả, thế nên mình vẫn sẽ ưu tiên cho việc là bán xuống nhưng phải có tín hiệu cần phải bán được. Đó thì nhìn qua 04 giờ thì mọi người sẽ thấy có tín hiệu này. Đây, mình sẽ chỉ cho mọi người cái điểm mọi người có thể canh sell được con Bitcoin này nhá. Nếu mọi người muốn sell, còn nếu không thì chúng ta canh buy vùng này nó sẽ an toàn hơn này. Rồi, ở đây sẽ là mịt 1, 2, 3, 4 và 5. Đó, thì đây mình tính là có sóng 3 xong rồi. Được chưa? Thì cái nhịp hồi lên này này. Đó, nhịp hồi lên đây nhá, thì mình đang tính như này. Đó, ở đây sẽ là nhịp có sóng 5 này. Thì chúng ta kẻ Fibo từ đây xuống. Đó, thì mọi người sẽ canh cho mình nếu mà nó hồi lên được nhá. Đây, cái vùng 94 ở đây này là cái vùng đẹp này. Đó, sóng 4 thì thường hồi lên 382 và 0.5 mà. Thì tại cái vùng Fibo này nó cái vùng đẹp để chúng ta có thể sell này. Thì mọi người sẽ canh sell cho mình tại vùng 94 hoặc là cao hơn là vùng 98. Hai cái vùng này thì ta sẽ ưu tiên cho sell xuống nhá. Đó thì đấy là quan điểm cá nhân của mình với lại có Bitcoin. Thì mọi người nghĩ thế nào? Mọi người có điểm khác không? Nếu mà có thì comment cho mình để mình biết nhá. Tại vì mỗi người sẽ có một góc nhìn khác nhau. Và thực ra thì mình cũng không chuyên chơi với lại Bitcoin. Mình phân tích nó hàng ngày nhưng mình không chuyên. Nên là cái này thì nếu như mọi người có quan điểm khác hay là có góp ý khác thì cứ chia sẻ cho mình để mình học hỏi thêm nhé. Chứ còn mình thì tập trung vào con vàng là chính thôi. Bitcoin thì mình phân tích cho mọi người là chính. Và mình chơi thì mình cũng chơi hold chứ không phải chơi margin, không đòn bẩn. Đó thì đấy là quan điểm của mình với lại Bitcoin trong ngày hôm nay. Rồi thì đó là bài phân tích của mình trong video. Và trong quá trình mà mình phân tích có chỗ nào mọi người thắc mắc hay là cần mình hỗ trợ điều gì thì bóc riêng cho mình. Và mình vẫn nhận anh chị nào học 11 nhé. Đó, hôm qua thì có một vài anh chị nhắn tin hỏi cho mình là mình có dạy 11 không, thì mình có, vẫn chia sẻ cho mọi người, vẫn dạy 11 bình thường và dạy cho mọi người
để cho mọi người có thể chơi được, chứ không phải là dạy theo kiểu qua loa. Đó thì hiện tại bây giờ những kiến thức mới thì mình đã cập nhật rồi. Biên độ giao dịch thì mình cũng đã cập nhật lại trong cái file khóa học của mình rồi. Thì nếu như anh chị nào thực sự mong muốn và kiếm được tiền thị trường này bằng chính cái phân tích và những cái khả năng của mình, đó, thì inbox cho mình sẽ chia sẻ cho mọi người cách để mọi người học. Đó, nếu mọi người tự học được thì càng tốt, còn nếu không tự học được thì mình sẽ dạy mọi người và mất phí, được chưa? Đấy là mình chia sẻ rất là thật. Còn nếu anh chị nào mà muốn ở thị trường này đi xa thì phải học, còn nếu mà không học mà muốn đi xa thì chỉ có nạp tiền mãi mãi thôi chứ không bao giờ rút được tiền. Nên chia sẻ rất là thật nhá, tin hay không thì tùy mọi người cứ trải nghiệm đi mọi người sẽ hiểu nhá. Rồi video của mình xin dừng lại ở đây và xin chúc tất cả mọi người một ngày mới chúng ta giao dịch thành công và hái thật nhiều lợi nhuận ở chiều forex nha. Xin chào mọi người, hẹn gặp lại những video lần sau.